Năm 2022, kim ngạch xuất nhập khẩu nước ta ước đạt khoảng 750 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 12% so với năm 2021, gấp 3 lần so với mức tăng trưởng thương mại toàn cầu. Sản lượng hàng hóa thông qua cảng biển 11 tháng đầu năm 2022 ước đạt gần 23 triệu tiêu, tăng 5% so với năm 2021. Việt Nam có 3 cảng biển lọt top 100 cảng biển có sản lượng thông qua cao nhất thế giới. Cụm cảng Cái Mép Thị Vải được xếp hạng thứ 11 trên 300 cảng container hoạt động hiệu quả tốt nhất thế giới. Logistics phục vụ cho xuất nhập khẩu thì chúng ta cũng đã thấy là trong thời gian vừa qua cũng đã có được những các cái bước tiến rất là mạnh mẽ. Chất lượng dịch vụ không thua kém gì các cái nước trong khu vực. Năng suất bốc xếp, thời gian bốc xếp, thời gian tàu làm hàng thường là giảm đi rất nhiều. Nhiều doanh nghiệp logistics Việt Nam đủ mạnh xứng tầm. Phải tận dụng hết tất cả các nguồn lực, khai thác tối đa các trang thiết bị cũng như là hoàn thiện thêm các cái quy trình. Hệ thống cảng biển và logistics Việt Nam đã góp phần quan trọng vào thành tựu phát triển kinh tế Việt Nam năm 2022. Tất cả các công trình trên mặt đất và dưới mặt nước như thế này đều được số hóa và có bản sao kỹ thuật số song sinh. Ngay cả mặt đáy của luồng Vũng Tàu cũng có mô hình số 3D. Đây là phương án cải tiến kỹ thuật công nghệ mới nhất của cụm cảng Cái Mép Thị Vải và cũng là lần đầu tiên tại Việt Nam. Với một cái mô hình số cho từng cái công trình cảng chẳng hạn, hoặc là trên nền tảng cả hệ thống cảng, thì cũng cho phép chúng ta mô phỏng các cái kịch bản. Ví dụ như là giao thông, kịch bản về khai thác, đón tàu vào rồi bốc xếp, sắp xếp container như thế nào. Hoặc là những cái kịch bản mang tính rủi ro như là cháy nổ hoặc là an ninh hàng hải. Khi chúng ta thực hiện những cái mô phỏng với những mô hình số đấy để chúng ta đưa ra các cái biện pháp, những cái phương án để phòng ngừa rủi ro trong cái quá trình khai thác. Nhờ xây dựng bản sao kỹ thuật số song sinh, các tàu mẹ có trọng tải lớn nhất thế giới hiện nay có thể ra vào làm hàng tại cụm cảng này thuận lợi và an toàn. Đồng thời các cảng còn có thể tìm ra phương án vận hành tối ưu, từ đó tiết kiệm được thời gian cũng như chi phí khai thác. Dựa trên cái mô hình số, chúng ta lập trình và đưa ra những cái dự báo từ cái số liệu mình mô phỏng. Ví dụ như là từ lượng hàng, từ lưu lượng xe thực tế, tức là cái đầu vào ấy, nó thay đổi so với cái thiết kế ban đầu, thì mình sẽ dự báo ra là thực tế mình sẽ phải thay đổi như thế nào, cái vận hành trong cảng phải thay đổi như thế nào để đáp ứng cái nhu cầu mà tương lai của cảng. Thì đấy là một trong những cái mà tăng cái hiệu quả khai thác cho cảng. Dù đứng thứ 11 trong bảng xếp hạng 300 cảng container hoạt động hiệu quả nhất trên thế giới, với các thiết bị xếp dỡ làm hàng hiện đại, nhưng hiện nay các cảng container tại Cái Mép Thị Vải vẫn đang tiếp tục được đầu tư trang thiết bị công nghệ vận hành tiên tiến nhằm rút ngắn thời gian làm hàng, tối ưu chi phí cho các đối tác. Đơn cử tại cảng nước sâu này, toàn bộ hoạt động của các thiết bị trong cảng, thậm chí là cả tốc độ gió, thay đổi dung tích nhiên liệu tại bồn chứa đều được ghi nhận và đưa lên hệ thống. Hệ thống sẽ xử lý thông tin và tự động gửi cảnh báo cho khối vận hành cảng khi ghi nhận các thông số bất thường. Nhờ đó các thiết bị trong cảng luôn vận hành trơn tru, an toàn, sẵn sàng làm hàng khi có yêu cầu. Tốc độ làm hàng trung bình của cảng Gemalink đang đạt khoảng mức 30 đến 32 mu một giờ là cao nhất trong khu vực. Với việc duy trì uptime của hệ thống trên 95% thì tôi tin rằng đó là cái sẽ giúp cho cảng của chúng tôi luôn luôn sẵn sàng để đón tiếp những con chuyến tàu lớn hơn, hàng hóa nhiều hơn. Một điều thuận lợi cho các doanh nghiệp sản xuất, xuất nhập khẩu và logistics Việt Nam khi có hoạt động giao thương với châu Mỹ và châu Âu, hai thị trường xuất khẩu đứng thứ nhất và thứ ba, là nước ta có nhiều tuyến tàu kết nối trực tiếp đến hai thị trường này. Chỉ tính riêng Cái Mép Thị Vải, mỗi tháng đã có hơn 20 chuyến tàu kết nối với hai châu lục này. Do đó, hàng hóa Việt Nam đi tới bờ Tây nước Mỹ chỉ mất 18 đến 22 ngày, còn đi sang châu Âu hết khoảng 20 đến 25 ngày, rút ngắn được thời gian so với trước kia đến hơn 10 ngày khi so với phương án trung chuyển ở các cảng của Singapore hay Hồng Kông. Cảng Cái Mép Thị Vải đã ngày càng phát huy cái vai trò cảng nước sâu và hiện nay đã kết nối được với các hãng tàu trên thế giới được 34 các cái tuyến kết nối với các thị trường chính trên toàn cầu, và đây là một cái năng lực kết nối rất là đặc biệt và một cái nguồn tài nguyên quốc gia mà chúng ta cần phải phát huy
cái vai trò này, phục vụ cho công tác xuất nhập khẩu và là một trong những cái lợi thế cạnh tranh để mang lại cái việc cắt giảm chi phí vận tải quốc tế cho hàng hóa của Việt Nam. Để cảng biển Việt Nam phát huy tiềm năng lợi thế, tạo đà bứt phá trong thời gian tới, quyết định số 1579 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Giai đoạn đến năm 2030, hệ thống cảng biển đáp ứng thông qua lượng hàng hóa từ 1.140 đến 1.423 triệu tấn, trong đó hàng container từ 38 đến 47 triệu tiêu. Theo quy mô chức năng, hệ thống cảng biển Việt Nam gồm có hai loại đặc biệt là cảng biển Hải Phòng và cảng biển Bà Rịa Vũng Tàu. Năm 2022, ở đầu phía Bắc, hàng hóa thông qua cụm cảng Hải Phòng còn đạt mức tăng cao hơn so với hệ thống cảng Thành phố Hồ Chí Minh và Cái Mép Thị Vải. Với sản lượng gần 6 triệu tiêu, tiếp tục duy trì mức tăng trưởng hai con số. Trong mấy năm gần đây là cảng Lạch Huyện đã được đưa vào hoạt động với cầu bến số 1, số 2 và dự kiến là cầu số 3 và số 4, và số 5, số 6 sẽ bắt đầu được khai thác vào trong những năm tới. Tuy nhiên, phần lớn các nguyên vật liệu được chuyển đến Việt Nam từ các nước Đông Nam Á và Bắc Á. Khu vực cảng Đình Vũ thì thời gian vừa qua là phát huy tốt, là đã và đang đóng góp một cái vai trò rất là quan trọng trong việc lưu thông hàng hóa. Theo tính toán, sản lượng hàng hóa thông qua hệ thống cảng Hải Phòng vào năm 2025 sẽ vào khoảng gần 8 triệu tiêu. Để đáp ứng nhu cầu của thị trường, vào quý 1 năm 2023, 2 cầu tàu mới tại cụm cảng Đình Vũ sẽ đi vào hoạt động. Khi đó công suất của cảng này lên đến 1,2 triệu tiêu và có khả năng làm hàng cho 4 tàu cùng lúc. Cái việc mà đưa giai đoạn 2 chính thức đi vào hoạt động, cảng Nam Đình Vũ sẽ nâng quy mô khai thác lên đến gấp đôi với 4 cầu tàu và tương ứng với tổng độ dài cầu bến khoảng gần 1 km, trên 40 ha bãi CO2. Và theo tính toán thì công suất của chúng tôi sẽ đạt trên 1.200.000 tiêu mỗi năm. Không chỉ đầu tư xây dựng những bến cảng mới hiện đại, hiện nay các doanh nghiệp cảng tại Hải Phòng cũng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, triển khai các giải pháp công nghệ hướng tới mô hình cảng điện tử thông minh. Nhờ đó vận hành hiệu quả hơn, tối ưu chi phí cho khách hàng. Góp phần vào sự phát triển kinh tế, đảm bảo cho xuất nhập khẩu hàng hóa cũng như là vận tải hàng hóa nội địa, thì hệ thống cảng biển của chúng ta đã cho thấy một cái năng lực cung ứng rất tốt. Trong khi một số nhiều cảng biển trên thế giới, trong đó có cả những cảng biển lớn như ở Trung Quốc, như ở Mỹ, đều bị tắc nghẽn. Có những khu vực, có những tàu phải chờ đến cả 2 tháng, hơn 2 tháng mới có thể vào nhận hàng. Thì ở các cảng, ở tất cả các cảng biển của chúng ta đều không xảy ra tình trạng này. Tàu đến là vào cảng là dỡ hàng là rời cảng, tạo nên một cái bức tranh hoàn thiện về hệ thống cảng biển Việt Nam, dịch vụ tốt, hiện đại, thân thiện môi trường. Hệ thống cảng biển ngày càng hiện đại phát triển đã hỗ trợ tích cực cho hoạt động xuất nhập khẩu Việt Nam. Năm 2022, trong bối cảnh kinh tế toàn cầu đứng trước nhiều khó khăn thách thức, lạm phát tăng cao, cạnh tranh địa chính trị giữa các nước lớn ảnh hưởng tiêu cực tới dòng chảy thương mại thế giới. Tuy nhiên, kim ngạch xuất khẩu nước ta vẫn có mức tăng trưởng tốt, ước đạt khoảng 750 tỷ đô la Mỹ. Tính đến hết tháng 11, kim ngạch thương mại tới hai thị trường châu Âu và châu Mỹ đã đạt 212 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,8%. Trong đó xuất khẩu đạt 171 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 16%, thặng dư thương mại đạt 128 tỷ đô la Mỹ, tương đương với cả 12 tháng của năm 2021. Đây là những thông tin thương mại rất tích cực do đại diện Bộ Công Thương chia sẻ tại diễn đàn Logistics với khu vực châu Âu, châu Mỹ, được tổ chức vào ngày 20 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh. Tháng 10 vừa qua chỉ còn là Việt Nam là một trong 20 nền kinh tế và có quy mô thương mại hàng đầu trên thế giới. Việt Nam đang hướng tới trở thành một cái trung tâm về vận chuyển hàng hóa quốc tế, rồi trung tâm logistics. Và đây cũng là cái kết quả mà chúng ta có được nhờ là Việt Nam tham gia 15 cái hiệp định tự do thương mại với khoảng 60 nước trên thế giới. Và trong đó thì cái khu vực châu Âu, châu Mỹ thì nó có 4 cái hiệp định quan trọng: Liên minh châu Âu, với Liên minh kinh tế Á Âu, với Vương quốc Anh và hiệp định CPTPP. Đối với hai thị trường lớn nhưng ở xa này, các giải pháp logistics đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì tính bền vững, nâng cao khả năng chống chịu và năng lực cạnh tranh cho hàng hóa Việt Nam.
dịch vụ và cái khả năng mà chúng ta làm việc với các cái công ty logistics cũng có thể đã giúp tối ưu hóa để đẩy cái cước xuống đến thậm chí là đến 25%. Doanh nghiệp xuất nhập khẩu mua nguyên vật liệu thì nên chọn là mua FOB hoặc là S-Work. Xuất khẩu cứ tự tin là đàm phán với các nhà mua hàng. Tôi có thể bán CIF và kể cả bán UDDB đều được. Vì hiện nay doanh nghiệp logistics Việt Nam đã đủ cái nền tảng, đủ kiến thức và đủ kinh nghiệm và kể cả chi phí cước vận chuyển rất là cạnh tranh để vận chuyển hàng từ Việt Nam đi đến Mỹ hoặc đến tất cả các cảng Mỹ và châu Âu và đưa ra một cái giải pháp vận chuyển luôn. Liên tiếp trong nhiều năm qua, Logistics là ngành kinh tế có mức tăng trưởng nhanh và ổn định với mức tăng trưởng trung bình từ 14 đến 16%, đóng góp vào GDP khoảng 4 đến 5%. Theo báo cáo về chỉ số Logistics thị trường mới nổi năm 2022 do Agility vừa công bố, Việt Nam đứng thứ 11 trên 50 quốc gia và đứng thứ 4 trong khu vực Đông Nam Á. Việt Nam là quốc gia có độ mở nền kinh tế cao, tốc độ phát triển phụ thuộc rất nhiều vào hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa. Vì thế, Logistics có vai trò rất quan trọng và luôn nhận được sự quan tâm thích đáng của lãnh đạo các cấp, từ trung ương, bộ ngành đến địa phương. Phải làm sao tiếp tục có những cái tư duy, có cái thống nhất về mặt nhận thức, đảm bảo được cái vai trò của Logistics trong việc duy trì các chuỗi cung ứng hàng hóa dịch vụ. Thì rõ ràng cái câu chuyện của chúng ta để khẳng định mình thông qua nâng cao năng lực chất lượng của Logistics và dịch vụ Logistics để chúng ta tiếp tục tiến vào cái thị trường quốc tế để khẳng định cái vị thế của mình trong các cái chuỗi cung ứng là vô cùng quan trọng. Từ ngày 1 tháng 12 năm 2022, Bộ Công Thương chính thức được giao nhiệm vụ quản lý ngành Logistics. Việc hoàn thiện thể chế sẽ tạo cơ sở pháp lý vững chắc cũng như tạo niềm tin, động lực cho cộng đồng doanh nghiệp, từ đó đẩy mạnh đầu tư, nâng cao hiệu quả hoạt động cho ngành Logistics trong năm 2023 và những năm tiếp theo. Năm 2022 thì chúng ta đã có một cái bước tiến khá rõ về mặt thể chế, thể hiện cái sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với lĩnh vực dịch vụ logistics. Nghị định 96 của Chính phủ cũng đã giao cho Bộ Công Thương chức năng nhiệm vụ quản lý nhà nước về dịch vụ logistics. Điều này nó cũng tạo ra một cái sự thống nhất trong quản lý nhà nước không chỉ ở trung ương mà ở cả cấp địa phương. Và do vậy thì các sở công thương ở địa phương cũng sẽ là cái cơ quan tương ứng giúp cho Ủy ban Nhân dân của các tỉnh, thành phố để thực hiện cái chức năng tham mưu cũng như quản lý nhà nước về logistics tại địa phương. Và như vậy nó cũng sẽ có một cái hỗ trợ cần thiết để giúp cho các doanh nghiệp của chúng ta có thể mở rộng cái hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực này. Năm 2023, kinh tế thế giới tiếp tục được nhận định sẽ đối mặt với nhiều khó khăn bất ổn, suy thoái diễn ra ở nhiều quốc gia, là thị trường xuất khẩu trọng điểm của Việt Nam. Điều này có khả năng ảnh hưởng tiêu cực đến tình hình sản xuất và xuất nhập khẩu, gây ra tác động dây chuyền đến dịch vụ logistics. Đây là những thách thức lớn đối với cộng đồng doanh nghiệp logistics Việt Nam. Trong giai đoạn khó khăn thì cơ hội nó vẫn khá nhiều, và kinh nghiệm của chúng tôi trong suốt thời gian vừa qua là ở những giai đoạn khó khăn thì chúng tôi lại có được những cái khoản đầu tư hoặc lĩnh vực đầu tư nó có hiệu quả trong tương lai. Và chính vì những việc như vậy thì nó sẽ tạo ra sức bật cho cái thời gian tới. Chúng ta sẽ phải hợp lực giữa các doanh nghiệp logistics với nhau để tránh tình trạng là cạnh tranh cũng như là tối ưu hóa được các nguồn lực của nhau, nâng được cái năng lực cạnh tranh của toàn ngành. Lửa thử vàng, gian nan thử sức, những khúc cua đầy thử thách luôn là thời điểm để các tay đua bứt phá. Bối cảnh kinh tế thế giới năm 2023 sẽ có tác động đến hoạt động sản xuất, xuất nhập khẩu và logistics. Sáng tạo và đổi mới công nghệ được xem là chìa khóa quan trọng để các doanh nghiệp cảng biển và logistics nâng cao nội lực, vượt qua thách thức, đóng góp vào sự tăng trưởng chung của kinh tế Việt Nam.